Chơi game nước phải đạn mạc dị thường. Hắn mà đi ra ngoài với gia đình thì tốt rồi. Đáng sợ quá đi không dám xem nữa. Lại tới nữa rồi. Phía trước con năm đấy. Đập đạn mạc này thấy rén ngang. Muốn thoát ra ngay. Liên tục đứt chuột. Nhưng không phản ứng gì. Bấm mách cũng không thoát được. Một loạt chữ cao năng ùa ra. Xen lẫn đạn mạc hộ thể. Dày đặc chữ đỏ lòm. Giận người. Đang tính tắt máy gấp. Tay vừa về tới nguồn. Dưới nhà bỗng có tiếng mở cửa. Đó là tiếng bản lề quay rất nhẹ. Giống như bị gió thổi mở từ từ vậy. Nếu không tháo tai nghe ra, chắc chắn tôi không nghe thấy. Tay tôi đơ ra theo bản năng. Nín thở lại. Toàn thân cảnh giác. Vểnh tai lên. Tập trung nghe ngóng bên dưới. Mười mấy giây trôi qua. Tầng dưới lại im bặt. Đạn mạc trên máy tính thì vẫn trôi liên tục. Ban này còn chờ gì không nhảy cửa sổ chạy đi. Ngu vãi. Hết chịu nổi rồi. Này cái đứa đằng trước. Máy mi lắc rồi. Đứng lên nhảy lầu tiếp đi. Là đạn mạc. Tôi nhíu chặt mày. Máy tính thì đứng hình thật là vô lý. Đạn mạc ở đâu chui ra vậy? Sao giống như đang nói mình thế? Lúc này dưới nhà bỗng vang tiếng bước chân. Sự chú ý của tôi lập tức bị kéo qua. Sàn nhà kém chất lượng hề có người đi. Sẽ kêu rên cọt kẹt rất to. Bước chân bên dưới rất nhẹ. Có thể hình dung dáng vẻ đi đường rón rén của kẻ đó. Mồ hôi hột đổ ra dần dần. Chẳng lẽ là bố mẹ và em trai? Họ về nhà làm sao mà lén lút thế này? Là trộm hay kẻ sát nhân? Tôi chẳng hơi đông nghĩ về đạn mạc nữa. Cửa phòng vẫn chưa khóa. Tôi rón rén bước lại gần. Sợ gây tiếng động bị dưới nhà nghe thấy. Tay vặn ổ khóa run lên bần bật. Một tiếng gọi từ dưới vang lên. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi em mua đồ ăn ngon nè. Tôi sững sờ, lập tức buông tay khỏi cánh cửa. Đó là tiếng của em trai Diệp Triều. Hóa ra là tự mình dặm mình. Thật là hâm hâm. Được rồi, chị xuống ngay đây. Cái máy tính cùi bị đau rồi. Đợi chị khởi động lại đã. Em mua đồ ăn gì thế? Lúc lên đây đâu thấy tiệm nào đâu. Tôi vừa nói vừa đi trở lại. Dưới nhà im lặng chốc lát. Lại vang lên tiếng Diệp Triều. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi em mua đồ ăn ngon nè. Rồi chị xuống ngay đây. Máy tính vẫn bị đơ. Đạn mạc vẫn đang chạy. Tôi liếc mắt nhìn qua. Tay định bấm nút ngồi bỗng khựng lại. Nữ chính tuyệt đối đừng xuống nhà nha. Không thể bất thường sao? Vĩ nhân xuất hiện rồi. Đừng xuống nhà. Đừng đi xuống tầng. Tuyệt đối không xuống tầng. Tôi thấy nổi hết cả da gà. Dưới nhà không phải em trai tôi sao? Chờ đã, đạn mạc này nói về mình thật sao? Tôi bàn tính bán nghi quay lại cửa phòng. Một tay vịn vào khung cửa. Tay kia làm loa che miệng. Bên dưới lúc này vẫn tối om. Một không khí bất an đáng sợ. Từ trong bóng tối bên dưới dần tràn lên theo cầu thang. Sao em không bật đèn lên? Tôi cố giữ giọng không run rẩy. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi em mua đồ ăn ngon nè. Giọng Diệp Triều vọng ra từ bóng tối. Chẳng biết người ở đâu. Nói xong thì im lìm như chết. Tôi chợt nhận ra, từ nãy Diệp Triều cứ lặp lại câu này. Hình như không sai một từ nào. Sợ lặp lại. Câu học kỳ dị này làm người ta rất khó chịu. Diệp Triều em ở đâu? Bật đèn lên đi không hồi đáp. Tôi nín thở. Màn đen chỉ còn nhịp tim tôi. Đen trong đùi tối quá. Chẳng có lấy chút ánh sáng. Bố mẹ đâu? Họ không về cùng em à? Mọi người không đi dự đêm hội à? Sao em lại quay về? Tôi chẳng biết mình có thể nói gì nữa. Giọng run rẩy đầy vội vã và van xin. Mong đây chỉ là trò đùa của em trai. Chợt Diệp Triều từ từ bước ra góc cầu thang. Cậu đứng ở chân cầu thang. Cả người chìm trong bóng tối. Ngước lên nhìn tôi cậu không nói gì. Mà nở một nụ cười thật rộng. Nụ cười đó quá quái dị. Khuấy miệng như ngoác tới tận đâu đâu. Hàm răng chẳng héo. Giận người vô cùng. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi em mua đồ ăn ngon nè. Vẫn là câu nói đó. Tôi lập tức đóng sầm cửa lại. Cánh cửa phát ra tiếng rầm rất to. Tôi bị dọa sợ thật sự. Dù Diệp Triều có trêu hay không, tôi tuyệt đối không mở cửa nữa. Vừa quay đầu, đạn mạc trên máy tính lại dày đặc. Thế mà không xuống nhà à? Nữ chính xem ra chưa ngốc lắm. Bà này là nữ chính hay pháo hô thế? Sắp tức chết mất thôi. Lên rồi. Chạy mau đi tôi không dám xem nữa. Cái này chưa tắt được à? Cùng lúc đó, tiếng bước chân rầm rầm vang lên. Có thứ gì đó đang lao lên tầng. Nó húc điên loạn vào tường và tay vịn. Kèm theo tiếng cọt kẹt và tiếng bốp bốp dồn dập dội lên. Tôi hét lên hoảng sợ. Một tiếng rầm dữ dội, vật nặng đâm mạnh vào cửa.
Cả căn phòng rung chuyển. Nhà nông trại này là nhà tự dựng. Tường tầng 2 toàn bằng ván gỗ. Ván gỗ mỏng như tờ giấy. Tôi vội đảo mắt quanh phòng. Chỉ có bàn máy tính chặn được cửa. Thế là tôi lao tới, rút danh nguồn máy tính, đẩy cái bàn ra chắn cửa. Kẻ tông cửa bên ngoài lực rất mạnh, tưởng chừng sắp đập nát cánh cửa. Tôi quay người chạy ra cửa sổ. Đêm tối mịt mùng, dãy núi xa xa chập trùng trong tối. Xung quanh tối đen đến tuyệt vọng. Vài người khách ít ỏi cũng đi xem đêm hội lửa trại rồi. Dù tôi có nhảy từ tầng 2 xuống, chưa kịp chạy tới chỗ có người, em là đã bị đuổi kịp. Và tầm này không kịp nghĩ nhiều, tôi ném một chiếc dép xuống nhà, giả vờ như đã treo cửa sổ chạy trốn, rồi quay người chui vào tủ quần áo. Không gian chật hẹp tối om, cho tôi cảm giác an toàn tức thì. Tôi áp chặt thành tủ, cổ co quắp vào góc, móc điện thoại ra định báo cảnh sát. Lúc này màn hình điện thoại sáng lên, cũng xuất hiện đạn mạc. Bà chị này thông minh phết, còn biết giả vờ treo sổ chạy trốn. Mong là không toi. Nam chính tới chưa vậy? Gọi nam chính. Mau gọi nam chính đi. Bạn gái anh sắp toi rồi. Sao người trong phim kinh dị ngốc thế? Hết chịu nổi rồi. Xong, tôi mở phần tin nhắn. Đạn mạc vẫn trôi trên màn hình. Tôi vừa nhắn cho bố cầu cứu, vừa xin ngẫm nội dung đạn mạc. Theo ý của đạn mạc, thế giới tôi sống là phim kinh dị, còn tôi là bạn gái nam chính. Thế tôi là nữ chính sao? Hay chỉ là phá hôi làm nền? Nhưng tôi làm gì có bạn trai? Nếu sau này nam chính trở thành bạn trai, nghĩa là tôi còn vai diễn. Lần này tôi nhất định sống sót. Tôi liên tục tự trấn an, sốt sáng tìm manh mối. Về bạn trai trong đạn mạc, có vài cái nhắc nam chính, nhưng chẳng ai nói tên hắn. Bỗng nhiên rầm một tiếng, cửa bị tâng văng. Tiếp đó là tiếng cào xè chói tai. Đạn mạc trên điện thoại trôi dữ dội hơn. Bà chị sắp toi thật rồi à? Nam chính đến cứu cái coi. Bà này là phá hồi chắc, chỉ để thúc đẩy tình tiết. Chắc chắn phải chết. Cái quái gì thế này? Trông kinh dị quá. Ly hở dưới tủ lò trước ánh sáng. Lúc này vệt sáng bị che tối sầm. Bên ngoài đúng là đáng sợ. Không chỉ vậy, tôi còn bắt gặp thông tin sườn tóc móc trong đạn mạc. Đạn mạc dùng từ chỉ con vật thay vì từ chỉ người. Máu toàn thân tôi lạnh ngắt. Chưa bao giờ có một từ làm tôi khiếp sợ đến thế. Thứ gì mang hình dáng con người, biết nói tiếng người, còn nhại được giọng em trai tôi. Tôi hai tay ôm chặt điện thoại, tựa vào trán, nước mắt lạ chả rơi. Tôi không muốn chết, tôi muốn về nhà. Cửa tủ bị kéo sầm ra. Gã đàn ông mặt mũi quá dị gớm ghiếc, hai mắt xa nhau biến dạng, chấm mắt hai bên xoay độc lập. Hắn hơi giống Diệp Triều, nhưng ngũ quan méo sạch. Như thể mà Diệp Triều bị nhào nặn như cục bột. Hắn thấy tôi như thấy con mồi, nở nụ cười phấn khích, mép ngoác càng lúc càng rộng, tới tận mang tai, lộ hai hàng răng nhọn hoắt trắng héo. Tôi không kịp chống trả, đã bị hắn cắn chặt cổ. Mùi hôi thối nồng nặc từ miệng hắn xộc vào mũi tôi, tới mức tôi buồn nôn. Cơn đau nhói buốt từ cổ lan khắp cơ thể. Tầm mắt tôi mở đi bởi máu phun trào. Trước khi ngất đi, tôi nghe tiếng răng gặm xé xương thịt. Mở mắt ra lần nữa, mùi máu tanh và đau đớn quanh đây đã biến mất, nhưng nỗi sợ sâu tận xương tủy vẫn làm tôi run rẩy khắp người. Trong tai nghe dội tiếng nổ liên tiếp. Màn hình game lại đứng đơ. Mấy dòng đạn mạc trên máy tính lại trôi ra. Hắn mà đi ra ngoài với gia đình thì tốt rồi. Đáng sợ quá đi, không dám xem nữa. Tới coi. Phía trước con năm đấy. Tôi giật phát tai nghe, đứng dậy lao ngay ra ngoài. Tôi đã chấp nhận thế giới mình sống là phim kinh dị rồi, thì cái vòng lặp tử thần này có gì mà không chấp nhận nổi chứ. Tôi phi một hơi xuống tầng, vừa chạy tới phòng khách, đã thấy bóng đen in trên cửa. Lại tới nhanh như vậy. Tôi vội quay người chui vào tủ bếp. Gió đêm luồn vào theo tiếng mở cửa. Tôi căng thẳng đến ngạt thở. Vĩ nhân Diệp Triều bước vào, rón rén dậm chân trên sàn. Tiếng bước chân hướng về phòng khách. Lúc này tôi chợt nhận ra một điều. Lần trước sau khi cửa kêu, một lúc sau, hắn mới nói chuyện. Khoảng thời gian đó hắn làm gì? Hắn chắc chắn đang kiểm tra tầng 1. Mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Gần như cùng lúc tiếng bước chân tới nhà bếp. Tôi nhắm chặt mắt, khó khăn nuốt nước bọt, rồi nghe thấy tiếng hắn bước tới.
Qua khe hở của tủ, dưới ánh trăng, tôi lại nhìn thấy mặt hắn. Khuôn mặt xấu xí, hai tròng mắt tách rời, vẻ mặt tàn nhẫn kỳ dị. Hắn bỗng cất tiếng nhẹ giọng Diệp Triều. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi, em mua đồ ăn ngon nè. Khoảnh khắc này, toàn thân tôi dựng tóc móc. Biết là một chuyện diễn ra ngay trước mắt, vẫn quá sốc. Vài giây sau, thứ đó lại hét lên lần nữa. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi, em mua đồ ăn ngon nè. Tôi ở ngay dưới mí mắt hắn. Đương nhiên không thể trả lời. Đợi một lúc, thứ đó hình như thấy bất thường, lao thẳng lên trên tầng. Tứ chi hắn không linh hoạt, chạy ngả nghiêng và quệt. Trước thời cơ, tôi bỏ lay bò xoài lao ra cửa chính. Dùng lực đẩy, chỉ hé ra một khe nhỏ. Cửa bị khóa rồi. Thôi xong rồi. Sau lưng bỗng thấy lạnh sống lưng. Tiếng bước chân lao về phía tôi không quay đầu lại, mà nhanh tay rút điện thoại ra. Trước khi chết lần này, tôi cố lấy thêm nhiều thông tin nhất. Tầm mắt mờ đi vì máu. Tôi thấy từng dòng đạn mạc. Sao nữ chính bỗng nhiên bỏ chạy thế? Cứ như biết có vĩ nhân tới ấy. Chắc chắn là không biết đâu. Không thì sao chẳng biết cửa đã bị khóa. Ban này nhảy cửa sổ thì tốt. Nam chính đi xem lửa trại rồi. Lúc cô về, thấy bạn gái bị ăn thì tới mức này. Chắc chắn đau đớn tột cùng. Tầm nhìn tối sầm hoàn toàn. Tai nghe thấy tiếng máu xối lạnh gáy. Suy nghĩ cuối cùng lấy qua đầu. Phải xem đạn mặc mới được. Xem sớm là biết cửa bị khóa rồi. Mở mắt ra lần nữa, trong tai nghe lại đạn nổ dợp trời. Màn hình game lại đứng đơ. Đạn mà quen thuộc lướt qua. Tôi giơ tai nghe ra đẩy bàn máy tính, dùng bàn chặn chặt cửa phòng. Tôi xỏ giày thể thao vào, chuẩn bị nhảy rổ chạy trốn. Tôi vừa trèo lên khung cửa, dưới nhà liền vang tiếng gọi. Diệp Tiểu Tuyết xuống đây đi. Chị ơi, em mua đồ ăn ngon nè. Bức tường ngoài có cục nóng điều hòa. Tôi bám chắc khung cửa, không một chân dao về lấy. Dù chỉ là tầng 2, nhưng chân tôi vẫn bủn rủn. Một tiếng rầm dữ dội, thứ kia bắt đầu húc cửa rồi. Tôi nghiến chặt răng, trèo ra khung cửa, hai tay bám mép tường, nhích từng chút sang ống cứu hỏa. Hai tay ôm chặt lấy ống, kẹp chặt chân tuột xuống. Thấy còn cách đất nửa mét. Tôi nghiến răng, nhắm tịt mắt nhảy xuống. Chân bị chạm một cái, tôi cắn răng không thèm kêu. Đợi cơn đau qua đi, tôi đi khập khiễng, núp vào góc tối chân tường, rút điện thoại xem đạn mạc. Nữ thần này liều thật, chiều sổ nhảy thẳng xuống luôn. Không đúng nha, sao tôi thấy hình như bà biết kịch bản ấy. Tôi cũng thấy là lạ. Má ơi, cái giống gì thế này? Trông kinh dị vậy. Nữ chính trốn kỹ và đi cùng lúc đó. Tôi ngẩng đầu nhìn lên, vĩ nhân Diệp Triều thò đầu ra sổ, đang tìm kiếm bóng dáng tôi. Tôi dính chặt vào tường, núp vào góc khuất nó không thấy. Nam chính ở đêm hội lửa trại. Nữ chính mau đi tìm đi. Từ vô số đạn mạc vô ích, tôi lọc ra câu quan trọng này. Tôi không gọi cho bố mẹ nữa, vì thứ đấu lại được phản diện. Chỉ có Hà Quang nam chính muốn sống sót, nhất định phải tìm thấy hắn. Tôi vừa chạy vừa nhìn đạn mạc, vừa bảo nam chính ở lửa trại. Nữ chính đã đi rồi sao mình cảm giác bà nhìn thấy đạn mạc thế? Chắc bà đi tìm người thân thôi. Mấy đứa đằng trước nghĩ nhiều quá. Nữ chính chạy ngược hướng rồi. Chân tôi khựng lại, ngẩng đầu nhìn phía trước. Tôi nhớ bố mẹ từng nói, đêm hội lửa trại tổ chức ở quảng trường. Đáng lẽ là hướng này. Không sai mà, nhưng lúc này tôi phải tin đạn mạc. Dù sao họ cũng mở góc nhìn toàn bản đồ. Thế là tôi quay đầu chỉnh lại hướng. Ôi trời ơi, nữ chính đọc được đạn mạc thật à? Trùng hợp thôi. Sao bà cứ nhìn điện thoại hoài vậy? Không lẽ đang đọc đạn mạc thật? Để tôi thử. Nữ chính ơi, đều thấy đạn mạc. Tôi tặng bà một món đồ, chuyển cho bạn một cái. Chạy một lúc, tôi chợt thấy bố đang đứng cách đó không xa. Chỗ đỏ đối diện đống rơm cao ngập đầu. Ông đứng bên dưới, lưng tựa ánh trăng, nửa thân trên chìm trong bóng tối. Tôi lao nhanh tới, nước mắt trào ra. Bố ơi! Tôi chạy đến trước mặt ông. Bỗng một luồng khí lạnh xộc tới. Người đàn ông đối diện đứng trong bóng tối, mặc quần áo của bố tôi, dáng người cũng giống hệt, nhưng ông không hề bước về phía tôi. Có gì đó sai sai rất bất thường. Nếu là bố tôi, ông đã lao ra đón tôi từ lâu rồi. Tôi nhìn màn hình, đạn mạc trôi dày đặc. Chỉ liếc qua một cái, tôi liền cắm đầu chạy. Đạn mạc nói đó không phải bố tôi, là quái vật giống hệt Diệp Triều. Thứ sau lưng hình như không ngờ. Tôi bỗng dưng bỏ chạy, sững ra một lúc mới đuổi theo. Lũ vĩ nhân này trâu thật sự, chạy nhanh vãi. Tuyến giáp là mình chạy bán sống bán chết.
Nhưng tiếng chân vẫn ngày một gần. Cứ thế nào cũng bị bắt. Nghĩ tới cảnh bị gặm sống, từng mảng thịt bị xé rách đau đớn, trong lòng mình dâng lên nỗi sợ tột cùng. Hai chân bỗng rụng rời, không còn chút sức. Đùng một tiếng, pháo hoa nổ tung. Nối tiếp là hai tiếng đùng đùng. Pháo hoa thắp sáng nửa bầu trời. Có căn nhà gỗ đằng xa. Tia hy vọng lại lóe lên. Mình vội vã lao về phía đó. Chạy thêm hơn 1 phút, mình kéo lê đôi chân mỏi rã rời, lao đến trước cửa. Trên cửa lại khóa dây xích. Hy vọng cuối cùng vụt tắt. Pháo hoa lại nổ trên trời. Mình quay đầu nhìn, tên vĩ nhân chỉ còn cách vài chục mét. Cái miệng ngoác rộng trên mặt biến dạng, tựa như nụ cười ghê rợn, lộ ra hàm răng sắc nhọn. Mình biết sắp phải chịu điều gì. Dưới cửa sổ có cây diều rỉ sét. Mình từ từ tiến tới nhặt lên. Thay vì bị ăn thì đau đớn, còn hơn bị ăn sống đau đớn. Đang lúc giơ diều nhắm vào cổ mình, một bàn tay từ sau vươn ra, một chộp lấy tay mình. Chưa kịp hét lên, đã bị lực mạnh lôi ngược về sau. Chân còn chưa đứng vững, nỗi sợ khiến mình múa diều theo bản năng. Bàn tay giữ mình bung ra, thua lùi vài bước, rồi một giọng nói quen thuộc vang lên. Mình sững người, giây phút mở mắt ra, nước mắt mình trào ra. Mẹ, là mẹ. Mẹ ra hiệu mình im lặng, kéo mình trốn vào góc tối sau nhà. Có 3 điều muốn nói, nhưng giờ chỉ đành ngoan ngoãn ngậm miệng. Trong đêm tối, góc mặt mẹ lạnh lùng kiên nghị lạ thường, khác hẳn dáng vẻ dịu dàng yếu đuối. Thường ngày, tên vĩ nhân nhanh chóng tới trước nhà. Nó mò ra sau nhà tìm mình, nhưng mình và mẹ đã trốn ra trước. Mẹ kéo mình chơi trốn tìm với vĩ nhân quanh nhà. Sinh vật này hình như chưa tiến hóa xong. Sau khi mất tầm nhìn, xoay vài vòng, đã bỏ đi rồi. Mình thở phào một hơi, kiệt sức tựa vào tường nhà. Mẹ ơi, mẹ biết lũ vĩ nhân này ngớ ngác, nên mới yên tâm trốn vậy sao? Bố và Diệp Chiếu đâu? Thăm mọi người lại lập nhau. Tiếp theo đi đâu đây? Đi hội họp với bố chứ. Nhưng lạ là mẹ quay lưng về phía mình, luôn không nói một lời. Nhớ tới đạn mạc, có lẽ giúp được gì đó, nên mở màn hình điện thoại. Đúng lúc này, mẹ chậm rãi quay đầu. Miệng mẹ ngày càng to, nửa mặt dưới rách toạc ra, lộ đầy răng nhọn. Thế là ăn riêng được rồi. Trước bữa tiệc, lại thấy đạn mạc hiện lên. Tội nghiệp quá, suýt nữa là gặp được nam chính rồi. Đáng sợ thật sự, hết dám nhìn luôn. Nữ chính đã cố hết sức sống tiếp rồi. Bình tịch, tao gửi lưỡi dao cho mày. Lại mở mắt ra lần nữa. Mình quăng tai nghe, lấy bàn máy tính chặn cửa, xỏ giày thể thao, trèo ra ngoài cửa sổ, tụt xuống theo ống thoát hiểm. Đạn mặt điện thoại bùng nổ kinh ngạc. Trời đất ơi, nữ chính dứt khoát quá rồi, chẳng chút do dự luôn. Sao cô ấy biết vĩ nhân tới sát hại? Sai sai rồi đấy chị gái ơi, mau đi tìm bạn trai đi, anh ấy ở đêm hội lửa chạy. Nữ chính cắt thật sự, lật giường nhảy lầu mượt vãi. Một phát xong luôn, bắt đầu hy vọng nữ chính sống rồi. Tôi không chọn tuyến đường trước, mà chạy thẳng đến căn nhà nhỏ. Đạn mạc liên tục hét tôi sai hướng. Tôi mặc kệ. Đến nhà, tôi lao tới vơ ngay cây rìu, vòng ra sau, tìm vĩ nhân ngụy trang thành mẹ. Bà ta đứng sau nhà, lạnh lùng nhìn tôi. Tôi không thể nói nhiều, vung rìu, chém thẳng cổ bà ta. Lúc đầu chưa rõ động mạch ở đâu, giờ chém chuẩn phết. Máu tươi phun trào. Vĩ nhân không hề kháng cự, gục ngay xuống đất. Má ơi, có nhìn nhầm không? Đây là nữ chính sao? Chiến thần thì có. Cô ấy như tới đây để diệt vĩ nhân vậy. Hướng thẳng nhà nhỏ mà tới. Chị gái ngầu đét. Khác xa phim kinh dị nội địa thường thấy. Tôi cầm diều đi về hướng đêm hội lửa trại. Nửa đường, vĩ nhân giả làm bố đang đứng dưới u rơm. Tôi giấu diều ra sau lưng, chạy nhanh 3 bước, đến trước mặt nó, dốc lực chém thẳng vào cổ nó. Con vĩ nhân thét lên thảm thiết rồi lao tới. Hai tay siết chặt cổ tôi, như gọng kiếm sắt, muốn bóp gãy cổ tôi. Tôi nghiến răng rút diều ra, gợi lực chém mạnh vào ngực nó. Con vĩ nhân lại rú lên thảm thiết. Buông tay ra, tôi nắm chặt cán diều kéo hết sức xuống. Cái xác ngã gục xuống đất. Tôi lau vết máu tanh hôi dính trên diều lên áo của nó, rồi tiếp tục tiến về phía trước.
Đây là phim kinh dị tôi đang xem sao? Có phải tôi ấn nhầm video rồi không? Nam chính còn chưa xuất hiện. Nữ chính đã sát vòng rồi. Nữ chính không chết. Kịch bản diễn tiếp sao đây? Biên kịch uống bao nhiêu rượu thế? Nữ chính bá quá rồi. Tôi hận cái kịch bản này. Tôi vốn đang sống rất yên bình. Có bố mẹ và em trai yêu thương tôi. Dựa vào đâu dùng cái chết của tôi để thúc đẩy kịch bản? Dựa vào đâu tùy tiện hy sinh nhà tôi? Dù phải chết bao nhiêu lần, trải qua đau đớn thế nào, tôi cũng phải về với gia đình. Phía trước đã hiện ánh lửa. Đặt mặt bảo nam chính ở đếm hộ lửa trại. Để tôi xem, tên nam chính này là thần thánh phương nào? Ánh lửa càng lúc càng lớn. Đứng xa vài mét, đã thấy hơi nắng phả vào mặt. Nhưng xung quanh cực kỳ yên tĩnh. Không có tiếng náo nhiệt đêm hội. Một người đứng bên đống lửa, in bóng dưới lửa như bóng ma. Hắn chậm rãi quay lại, lộ ra gương mặt điển trai, nhìn tôi cười nửa miệng. Cậu tới rồi. Tôi sững người tại chỗ. Gã này tôi biết. Hắn tên Liêu Tư Kỳ, cùng trường đại học, quen biết ở câu lạc bộ kịch nói. Từng tỏ tình với tôi, nhưng bị tôi từ chối. Hắn là nam chính thế giới này sao? Liêu Tư Kỳ tiến lại trước mặt tôi, cúi mắt nhìn tôi. Diệp Tiểu Tuyết, cậu bệnh rồi, chẳng có vĩ nhân nào cả. Mọi thứ do cậu hoang tưởng. Cậu đi được tới đây, chứng tỏ đã đối diện tâm ma. Ngẩng đầu xem đi, thứ đang cháy trước mặt là gì? Trong đống lửa đang cháy rực là chiếc ô tô đen lật ngửa. Đầu xe móc xẹo, thân xe biến dạng nặng, cản xe và kính rơi đầy đất. Hai thi thể ở ghế lái và phụ đã bị cháy thành than. Cửa sau thò ra nửa người úp mặt, giữ tư thế cố bò ra ngoài. Tôi thấy đất trời quay mòng mòng. Bố mẹ và em trai cậu vốn định đi hội lửa trại, nhưng xe đi chưa được bao xa thì gặp tai nạn. Lúc đó họ chưa chết, chỉ vì xe biến dạng quá nặng, bị kẹt bên trong. Còn cậu mãi chơi game, không nghe thấy tiếng tai nạn, bỏ lỡ thời gian cứu hộ. Sự tội lỗi tột cùng khiến cậu phát bình. Liêu Tư Kỳ giật lấy rìu từ tay tôi, vứt xuống đất. Cậu ta giữ chặt hai vai tôi, cúi người xuống, nhìn thẳng vào mắt tôi. Đừng tự trách nữa, đừng để người nhà ảo tưởng bị giết nữa. Bố mẹ và em trai cậu không muốn thấy cậu tự hành hạ đâu. Bộ não tê dại của tôi bất ngờ nói lên một cái. Một sự bất hợp lý kỳ quái xông tới. Hình như trong đầu tôi có một bản thể đang liều mạng gào thét, nhưng không phát ra tiếng nào. Như thể có thứ gì đó đang đè nén ý thức của tôi. Tôi lấy điện thoại ra, mở sáng màn hình lần nữa. Từng dòng đạn mạc lướt qua. Nam chính đẹp trai quá, thủ khoa tâm lý học, mê luôn rồi à. Liêu Tư Kỳ luôn đồng hành trị liệu. Mẫn cảm thâm tình ghê. Bạn trai thế này nhận ở đâu vậy? Mấy con vĩ nhân gớm ghiếc đó đều là hoang tưởng của nữ chính. Nữ chính bị tâm thần. Đúng như dự đoán của tôi. Cho không điểm, tôi làm bầm một mình. Tôi cũng cho không điểm. Cậu nói gì cơ? Tôi cất điện thoại vào túi, xoay người nhặt rìu dưới đất lên. Liêu Tư Kỳ hỏi, Diệp Tiểu Tuyết cậu làm sao? Tôi đã nói từ sớm. Tôi giơ rìu bổ về phía hắn. Kịch bản anh bịa dở tệ. Một tiếng thét thảm, tình tiết cũ dích, cảm xúc hời hợt, lại thêm một rìu. Tưởng hiểu chút tâm lý học là thao túng được lòng người, tự cao và buồn cười, lại thêm một rìu nữa. Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, tôi cũng không bao giờ tưởng tượng người nhà yêu quý thành dạng đáng sợ đó. Dù có chuyện gì xảy ra, bố mẹ và em trai yêu thương tôi, tuyệt đối không bao giờ hại tôi. Tôi dậm chân lên vai Liêu Tư Kỳ, cúi đầu nhìn hắn khinh bỉ. Đó là tình thân tôi luôn tin tưởng. Đừng tự ngạo nữa, anh không hiểu nổi tình cảm con người đâu. Tôi giơ rìu lên. Với lại, anh không phải bạn trai tôi. Tôi đã từ chối thẳng rồi. Liêu Tư Kỳ gục xuống, trợn tròn hai mắt, như vô cùng không phục. Tiếng ngọn lửa bùng nổ vang rền không ngớt. Không khí và đêm đen trước mắt để bắt đầu vặn quẹo. Mọi thứ xung quanh sụp đổ tan tành. Tôi lấy điện thoại ra lần cuối. Trên màn hình không còn đạn mạc nữa. Hình như là đoán đúng rồi. Mở mắt ra lần nữa. Bên tai không còn tiếng vụ nổ game. Trước mắt cũng không còn là phòng Home City. Bốn phía là bức tường trắng xóa, cùng mùi thuốc sát trùng hằng hắc. Tôi nằm trên giường bệnh, tay chân tê dại, lưng đau mỏi nhức, hình như đã nằm rất lâu. Gương mặt tiều tụy của mẹ xuất hiện ngay trên tôi. Ánh mắt tràn ngập mừng rỡ, khóe môi lại run run không kìm được. Ngay sau đó, tôi nghe thấy tiếng Diệp Triều. Bác sĩ ơi, chị tôi tỉnh rồi. Bác sĩ y tá vội vã chạy lại. Bác sĩ tiến hành kiểm tra cho tôi, nói chỉ số cơ thể bình thường, ý thức tỉnh táo. Mẹ và Diệp Triều ôm tôi khóc hồi lâu, mới từ từ kể cho tôi chuyện xảy ra mấy ngày qua. Kỳ nghỉ, cả nhà đi Home City.
Ở đó gặp Liêu Tư Kỳ bạn cùng trường. Chiều ăn xong, con đột nhiên gặp chuyện, được đưa ngay vào bệnh viện. Xét nghiệm phát hiện lượng thuốc quá liều trong người. Cấp cứu hơn 10 tiếng đồng hồ. Sau khi chuyển vào phòng hồi sức tích cực, cứ hôn mê suốt không tỉnh. Cảnh sát can thiệp điều tra. Chính Liêu Tư Kỳ đã bỏ thuốc con. Hắn hiện đang bị tạm giam ở trại. Theo lời khai của Liêu Tư Kỳ, con khinh thường mẹ hắn bị tâm thần, lại từ chối lời tỏ tình, nên hắn muốn biến con thành bệnh nhân tâm thần. Như thế con sẽ không thể từ chối hắn nữa. Thế là hắn hạ thuốc con, muốn thông qua thôi miên, gây tổn thương tâm lý cho con. Chỉ là không khống chế chuẩn liều lượng, suýt độc chết con. Tôi vò vò tóc, cực kỳ kinh ngạc. Tôi từ chối anh ta thì liên quan gì đến chuyện mẹ anh ta bị sao thế? Diệp Triều vừa bóc cam cho tôi vừa nói. Anh ta bảo nghe thấy Lưu Hân nói thầm với chị, nói mẹ anh ta bị bệnh tâm thần, sẽ di truyền cho con cái. Chắc chắn anh ta cũng có bệnh, khuyên chị đừng nhận lời tỏ tình. Đúng là có chuyện đó, nhưng sự thật hoàn toàn khác. Liêu Tư Kỳ tỏ tình với tôi, bị tôi từ chối. Lưu Hân kéo tôi ra ngoài nhà hát, muốn nói với tôi những lời đó, khuyên tôi đừng bị mê nhan sắc. Đừng đồng ý. Tôi đã bảo Lưu Hân, tôi sẽ không đồng ý đâu. Nhưng tôi từ chối, là vì tôi không thích con người anh ta. Sau khi tôi xuất viện, nhà họ Liêu tìm đến trường, hy vọng tôi viết giấy bãi nại. Tôi đến trại tạm giam gặp Liêu Tư Kỳ một lần. Hắn thần sắc tiêu tụy, cằm mọc đầy râu lởm chởm, chẳng còn dáng vẻ hăng hái tự tin ngày xưa. Hắn ngồi đối diện tôi, quay đầu nhìn sang một bên, khóe miệng giễu cợt. Số cô may mắn đấy. Hắn không nhìn tôi giọng điệu đầy khinh bỉ. Nếu không phải liều thuốc có vấn đề, cô đã thành kẻ tâm thần rồi. Tôi hừ lạnh một tiếng. Anh dùng liều thuốc mạnh như thế là do không có tự tin. Thiếu tự tin. Sắc mặt Liêu Tư Kỳ cứng khựng lại. Tôi thu lại nụ cười mấy cái đạn mạc đó. Là thuật thôi miên của anh đúng không? Bắt tôi hành động theo kịch bản anh dựng sẵn. Bắt tôi thừa nhận anh là bạn trai. Anh đúng là tốn hết tâm tư nhỉ. Tiếc là câu chuyện anh bịa ra chẳng có chút thuyết phục nào. Anh còn chậm thương mẹ mình, không cần gũi người nhà. Thù này cũng là tâm tình loại người như anh. Sao viết nổi kịch bản hay chứ? Tôi đã nói với chủ nhiệm từ lâu, anh không có khiếu viết kịch bản đâu. Liêu Tư Kỳ thẹn quá hóa giận. Cô nói vừa nói vẩn. Đúng là kẻ tiểu nhân hậm hĩnh. Biết mẹ tôi bị tâm thần nên mà coi thường tôi. Tôi đúng là mù mắt rồi, mới thích loại phụ nữ như cô. Cảnh sát đã xông tới khống chế hắn. Tôi đứng dậy cúi đầu nhìn hắn. Được loại tên biến thái như anh thích, đúng là tầm chết đi được. Hình như anh quên mất, lúc tôi từ chối anh, hẳn gì tôi chưa từng biết chuyện về mẹ anh. Tôi chỉ là thật sự thấy anh rất kinh tởm. Tôi quay lưng bước đi. Cái thứ như giấy bãi nại, tôi sẽ không bao giờ ký đâu. Loại người không biết hối cải này không xứng được tha thứ. Trải nghiệm lần này càng khiến tôi yêu bố mẹ và em trai hơn. Chính họ đã cho tôi cảm nhận được tình yêu. Tôi mới có dũng khí sát phạt tất cả để trở về với hiện thực hạnh phúc.